Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh mặn nha. Một công thức bánh đúc mặn với khoai môn. Có độ mềm dẻo, dai dai nè, hòa cùng với cái mùi thơm và bột bột từ khoai môn cao. Mình ăn vào phần nhân thì đậm đà. Phần nhân thì có thịt nè, củ nè, với nước mắm chua chua ngọt ngọt nữa. Ngon lắm các bạn. Thì bây giờ mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị bột. Mình dùng 200g bột gạo lọc, các bạn dùng lại mịn cũng được. Tiếp theo mình dùng 100g bột năng, 1 muỗng cà phê muối, 500ml nước cốt dừa, thì mình ép ra từ 300g dừa. Pha bột luôn, các bạn sẽ cho lần lượt 2 loại bột vô trong cái thao. Mình sẽ dằn thêm muối để cái bột nó đậm hơn chút xíu á. Trộn sơ cái nha. Rồi mình sẽ lấy nước cốt dừa mình cho vào nè, nửa lít. Trộn cái. Rồi các bạn sẽ để cho phần bột của mình nó tan ra. Rồi cái mình để cho nó nở. Thì mình để ít nhất 15 phút cho bột nở ra thì bánh nó mới ngon. Tiếp theo thì mình dùng khoai môn. Ở đây tới 1 củ khoai môn là mình sẽ chẻ đôi ra. Mình sẽ lấy nửa củ thôi. Nửa củ khoai môn là khoảng 300g. Chẻ ra nhỏ nhỏ. Các bạn có thể đem hấp hoặc là mình đem luộc. Mình cắt cho nhỏ cho nó nhanh chín á. Sẽ cho hết vô trong nồi. Mình sẽ đem luộc. Các bạn cho nước vô, mình nấu 10 phút nha. Phần nhân thì mình có 200g thịt nạc xay ra, củ hành tím và tỏi chút nữa mình băm ra ha. Nửa củ cà rốt cho nó có màu đẹp. Một củ sắn khoảng chừng 300g là được à. Mình có tiếp là hành lá và rau cần tây cho nó thơm. Cà rốt các bạn sẽ cắt lát ra. Cà rốt này có thể bỏ qua hoặc là mình cho vào thì nó đẹp và nó cũng ngọt nữa. Cắt sợi ra nhỏ nhỏ. Mình cắt càng nhỏ thì phần nhân của mình nó đều và nó ngon. Cắt lại hạt lựu. Thì cà rốt các bạn cũng có thể bào sợi nữa. Củ sắn mình cũng cắt lát ra. Cắt cho mỏng mỏng thì nó mới ngon. Cũng cắt sợi lại. Còn nếu mà các bạn bào sợi thì mình bào cái sợi nhuyễn nhuyễn ra ha. Hành lá và rau cần tây hoặc là các bạn dùng ngò rí. Quay trở lại, mình luộc được 10 phút. Bây giờ các bạn vớt lên. Mình cho hết cái phần nước khoai qua bên để chút mình dùng luôn. Mình sẽ lường cái phần nước khoai này, lường cho vào trong bột. Trong lúc nước khoai còn nóng mình cho vào thêm 400ml nữa, hồi nãy mình dùng 500ml nước cốt dừa đó. 900ml chất lỏng tổng cộng. Khoai môn thì các bạn sẽ lượt nó qua cái rây vậy nè, mình tán cho nó rớt xuống cái thau. Tán vậy là để cho nó mịn hơn á. Đây, phần khoai đã mịn nè. Hoặc là các bạn có thể xay cũng được nữa. Mình cho vào cỏ mình xay nhuyễn ra. Nhưng mà mình thấy thì tán nó cũng nhanh nên khỏi xay. Cho hết vô trong bột xong rồi các bạn khuấy đều lên. Thì bột lúc này nó sẽ ấm ấm để cho bột nó nở. Mình sẽ dùng cái khuôn này là khuôn 22. Các bạn thoa một lớp dầu rồi mình cho bột vô thì bột nó không có bị dính. Và nhớ hấp nóng khuôn. Mình sẽ chia làm 3 lần hấp. Một lần đầu tiên sẽ hấp 10 phút. Trong thời gian chờ chín thì mình dùng 3 muỗng canh dầu ăn, phi thơm phần hành tím và tỏi cho nó vàng thơm lên để đi xào nhân. Khi hành tím tỏi nó vàng thơm, các bạn sẽ cho thịt vô mình xào trước nha, cho phần thịt này nó thơm lên. Khi thịt đã thơm rồi, sẽ lấy củ cà rốt và củ sắn cho vào xào luôn. Mình thích các hạt lựu như nào thì phần nhân nó mới giống cái nhân bánh mặn truyền thống. Còn bào sợi thì nó nhanh nhưng mà nhìn nó không có được ngon là bằng á. Sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm. Trộn đều lên. Thì mình chỉ nêm cho nó hơi đậm đà chút xíu thôi. Phần bột cũng có nêm muối. Cái bánh nó sẽ đậm đà và mình ăn cùng nước mắm nữa nên các bạn không có cần phải chính xác cái lượng gia vị nêm vào đâu. Cuối cùng là cho hành và rau cần vô.
Xóc đều lên cái nữa là được rồi. Mình tắt bếp, mình để đây nha. Sau 10 phút với cái lớp đầu tiên, mình sẽ cho tiếp cái lớp kế lên nha. Một lớp này thì mình dùng 400ml bột. Lớp thứ hai cũng 10 phút. Sau 10 phút rồi nè, mình sẽ cho tiếp cái lớp cuối cùng là lớp thứ ba. Mình chia ra làm 3 lần bột để hấp cho nó nhanh chín, cũng như là cái bánh của mình nó ngon hơn, nó không có bị lắng bột ở bên dưới. Và lớp cuối cùng các bạn sẽ hấp 20 phút cho bánh chín hẳn. Đúng thời gian, tổng cộng mình hấp cái khuôn bánh này là 40 phút. Sẽ mở nắp ra nha. Bánh chín trong, các bạn có thể thử bằng cây que. Bánh này thì vừa hơi nguội thôi, mà nó cũng tróc rồi nè. Mình sẽ lấy bánh ra, mình để nãy giờ mới có nửa tiếng à. Nếu các bạn có thời gian nhiều hơn, mình để lâu hơn thì cái bánh nó dẻ và nó ngon hơn nữa đó. Có thể làm hôm nay buổi tối, sáng ngày mai mình ăn thì bánh dai và béo rất là ngon. Mình sẽ cắt bánh ra nha. Mình dùng cái cây dao chặn cho nó có khía đẹp. Và nhớ bọc cây dao hoặc là thoa dầu để bánh nó láng hơn, nó không có bị dính á. Có độ mềm mại nè và có độ dai nhẹ nhẹ. Bánh này các bạn đừng có làm cứng ăn không ngon. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ để chút nữa mình xóc vào trong dĩa cho nhân lên trên ăn cho nó vừa miệng. Bánh chia làm 3 lớp đều nhau. Có nước cốt dừa nên rất là bóng. Mình sẽ cho nhân lên nha. Và cái khuôn bánh này các bạn chia được 5 phần ăn á. Pha một ít bột và khoai môn thôi mà ra nguyên cái khuôn bánh rất là lớn. Và ăn cùng nước mắm chua ngọt. Các bạn làm hơi ngọt ngọt, đừng có làm mặn, ăn không ngon. Và kèm thêm là dưa leo nè, sắc sợi, một ít rau thơm nữa, cho nó đừng có bị ngán á. Mình ăn cùng vậy á, thì nó tăng thêm cái độ ngon cho bánh. Nếu mà các bạn không thích ăn cùng dưa leo thì mình ăn không vẫn ngon nha. Cái vị bánh ngày xưa thì không cần phải ăn cùng dưa leo và rau thơm đâu. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh mềm mềm dai dai, phần nhân, ăn vào không có bị ngán, rất là đậm đà. Nước mắm mình có cho thêm ít đồ chua cũng ngon nữa. Phần bánh này thì vẫn còn ấm ấm, các bạn sẽ thấy nó hơi mềm mềm. Nhưng khi để nguội hơn thì bánh sẽ dai, có cái độ dai nhiều hơn chút xíu. Và đến đây mình xin kết thúc video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ kênh của mình. Vui lòng like, chia sẻ và đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.